Xin chào các bạn. Sau đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn chiếc còi hú 12V DC này. Đây chính là sản phẩm. Chiếc còi này thì sử dụng nguồn 12V này. Và sau đây mình sẽ cắm thử vào nguồn điện để test cho các bạn xem. Sau đây mình sẽ test âm thanh của cái chiếc còi hú 12V này. Đây mình sử dụng nguồn DC 12V 2A này, và mình dùng cái jack chuyển đổi để cắm cho dễ này. Và sau đây mình sẽ cắm vào nguồn. Ok, vừa rồi mình đã test thử âm thanh của chiếc còi hú 12V này. Các bạn có thể bấm vào link bên dưới video để xem chi tiết sản phẩm này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.